Vợ chồng mình nuôi con bao nhiêu năm, nó rớt cái móng tay mình cũng xót, cũng chẳng dám nói nặng lời với con, sợ nó mặc cảm tự ti. Thế mà ra đời thì bị người ta chà đạp như thế. Em không biết rằng bà ấy nhục mạ nó đến thế nào nữa. Con gái nó đã đi gặp người ta rồi mà về vẫn xào cốm cho người ta như thế, chắc chuyện nó cũng không nghiêm trọng lắm đâu. Tốt nhất là như thế. Không ạ, em sẽ tất tay với bà ta luôn. Không biết là chuyện của nó với thằng Quy rồi sẽ thế nào đây. Thả bằng em nhìn hết, em chịu hết, nhưng mà con nó hạnh phúc thì em cũng sẵn lòng. Thì anh tạm ứng cho em kế toán chiều lương hàng tháng thôi mà. Em cắt tiền đi. Trước khi nói rõ ràng về chuyện của bọn mình, em không muốn bọn mình có vướng mắc gì về chuyện tiền bạc nữa. Anh cầm đi. Tôi lạ về những đứa con gái như cô. Mấy cô lúc nào cũng giả vờ ngây thơ để cho người khác thương hại, nhưng mà thật ra đó, thợ săn nhưng đóng vai nạn nhân. Mẹ đừng có xúc phạm Ly nữa. Bác, cháu đúng là một người có nhiều khiếm khuyết. Có lẽ cháu cũng không xứng đáng để làm con dâu của bác. Em, bây giờ em đang không được bình tĩnh, để anh đưa em về nhé. Em cứ nghĩ chuyện tình yêu là chuyện giữa hai người, nhưng mà hóa ra không phải là như vậy. Thế nên ngày hôm nay em đề nghị chia tay. Dù anh đồng ý hay không cũng không thay đổi được gì hết. Mấy hôm nay tình hình bắt đầu có dấu hiệu đi xuống chị. Mọi người cứ đòi thiết kế bài tập, mà lúc được tư vấn về thực phẩm chức năng ấy, thì cũng kiểu lừng khừng. Chị cũng đang đau đầu về vấn đề đó. Hoàng xem có cách gì không. Hôm vừa rồi chị cũng mới nói với anh Tùng về vấn đề đấy đấy. Thực ra thì ban đầu mọi thứ đang rất ổn. Quan trọng là từ khi nào xảy ra tình trạng này thì mình phải xem gốc gác vấn đề nó nằm ở đâu, thì mình giải quyết ở đấy. Thế thôi. Hóa ra như vậy là vỡ đã. Hóa ra như vậy là biết yêu. Cảm giác cứ ngồi thẫn thờ, là vui hay buồn hay nhớ. Ở bên cạnh anh thôi em học lại cách yêu từ đầu. Hóa ra như vậy là love is so. Hóa ra như vậy là biết đâu. Thế ra những người trước đó cũng chỉ là thoáng theo gió, chẳng thể so sánh được với cảm xúc của em lúc này. Hóa ra đây mới là yêu. Hóa ra đây mới là yêu. Anh cũng đã lỡ yêu rồi, mà sao không nói ra để em cứ đoán non đoán ra. Bao giờ thì mình về chung một mái nhà. Hóa ra như vậy là love yourself. Hóa ra như vậy là biết yêu. Thế ra những người trước đó cũng chỉ là thoáng theo gió, chẳng thể so sánh được với cảm xúc của em lúc này. Hóa ra đây mới là yêu, là vỡ đã. Hóa ra như vậy là biết yêu. Cảm giác cứ ngồi thẫn thờ, là vui hay buồn hay nhớ. Ở bên cạnh anh thôi em học lại cách yêu từ đầu.
Hóa ra như vậy là love is so. Hóa ra như vậy là biết đâu. Thế ra những người trước đó cũng chỉ là thoáng theo gió, chẳng thể so sánh được với cảm xúc của em lúc này. Hóa ra đây mới là yêu. Hóa ra đây mới là yêu. Chợt một ngày anh nói em nghe, hóa ra anh cũng đã phớt lờ. Hóa ra anh cũng đã lỡ yêu rồi. Mà sao không nói ra, để em cứ đoán non đoán ra. Bao giờ thì mình về chung một mái nhà. Hóa ra như vậy là love yourself. Hóa ra như vậy là biết yêu. Thế ra những người trước đó cũng chỉ là thoáng theo gió, chẳng thể so sánh được với cảm xúc của em lúc này. Hóa ra đây mới là yêu.